Sau khi có đầy đủ nhận thức, thiết lập cơ sở hạ tầng, hệ thống tưới và phối trộn giá thể, việc lựa chọn giống cây trồng là ngã rẽ quyết định thành công hay thất bại việc trồng cây của bạn. Bạn chọn đúng giống cây sẽ sớm cho kết quả, từ đó giúp bản thân có động lực để theo đuổi đam mê. Nếu bạn lựa chọn sai bạn sẽ thất bại và bài học kinh nghiệm sẽ tiếp tục được nối dài. Hãy nhớ, lựa chọn quan trọng hơn nỗ lực. Nội dung trong video này mình muốn truyền tải những ý sau. 1. Tiêu chí lựa chọn. 2. Giới thiệu chi tiết 7 giống cây ăn quả trồng trên sân thượng. 3. Một số lưu ý. Chúng ta cùng đi vào nội dung chính đầu tiên. Các tiêu chí lựa chọn giống cây ăn quả gồm có khả năng thích nghi tiểu khí hậu, chất lượng tốt và năng suất cao, nhanh cho thu hoạch, cây có độ bền và tuổi thọ cao. Tiêu chí thứ nhất, khả năng thích nghi với tiểu khí hậu. Nếu bạn không phải là người trồng cây chuyên nghiệp, khi lựa chọn không đúng loại cây phù hợp với điều kiện nhiệt độ, ánh sáng nơi bạn sống thì cây rất khó tồn tại hoặc sẽ sinh trưởng chậm hơn so với năng lực thực tế của cây. Nếu bạn là cao thủ có thể giúp cây sinh trưởng, nhưng để ra hoa lại là bài toán khác. Khi phân hóa mầm hoa, nếu không phải là cao thủ sử dụng dinh dưỡng, bạn phụ thuộc vào chênh lệch nhiệt độ và thời gian chiếu sáng ngày và đêm để phân hóa mầm hoa. Bạn sẽ rõ hơn khi bạn trồng các loại hoa lan hoặc hoa mai và hoa đào ngày Tết. Làm ra hoa đã khó, nhưng để quả ngon cũng là một thách thức lớn. Quả đang vào đường thì gặp mưa kéo dài, rất khó để có sản phẩm chất lượng. Thiếu nước bạn có thể tưới bổ sung, nhưng thừa nước là một bài toán nâng cao với các chuyên gia trồng cây. Do vậy, hãy chọn cây phù hợp với tiểu khí hậu nơi bạn sống. Tiêu chí thứ hai, chất lượng tốt và năng suất cao. Trong thời buổi công nghệ thông tin và không biên giới này, nếu bạn chọn giống có năng suất thấp và chất lượng tồi thì thật có lỗi với thời gian, công sức và tiền bạc của mình. Chi phí mua cây giống chỉ chiếm tỷ lệ phần trăm rất nhỏ trong suốt vòng đời của cây. Hãy thật cẩn thận và nghiên cứu kỹ các giống trong cùng một loại cây mà bạn định trồng. Muốn có chất lượng tốt thì nên thử những giống mới và ngoại nhập. Muốn có năng suất cao nên ưu tiên loại cây có thời gian thu hoạch dài hoặc nhiều mùa vụ trong một năm. Nên đi tham quan các nhà vườn chuyên nghiệp để biết năng lực thực tế của cây, từ đó làm cơ sở đối chứng với cây mà bạn trồng. Trước khi đổ lỗi cho giống cây thì hãy tự kiểm điểm quá trình trồng cây của bạn. Thứ ba, nhanh cho thu hoạch. Hiện nay việc trồng một cây ăn quả cho trái sau vài tháng không phải là vấn đề quá khó khăn. Bạn chọn cây chiết cành hoặc cành ghép từ cây mẹ đã khai thác sẽ cho thu hoạch nhanh hơn cây đúc hạt và nhân giống từ rễ. Chọn cây nhanh cho thu hoạch sẽ tiết kiệm thời gian của bạn, từ đó mang đến cho bạn cảm hứng làm vườn. Việc thu hoạch sớm còn phụ thuộc vào trình độ chăm sóc và chế độ dinh dưỡng của bạn. Bạn hãy bỏ thời gian xem các video thực tế trên YouTube hoặc có điều kiện đến tận nơi xem các giống cây. Nếu bạn muốn giải quyết vấn đề của mình đủ lớn, cả vũ trụ sẽ dõi theo bạn. Tiêu chí thứ tư, chọn cây là có độ bền và tuổi thọ cao. Cây có độ bền và tuổi thọ cao giúp bạn kéo dài thời gian khai thác, không mất nhiều lần kiến thiết trong suốt quá trình gắn bó với bạn. Cây trường thọ là những cây chống chịu sâu bệnh tốt, có khả năng ứng phó nghịch cảnh như nắng nóng gay gắt, mưa lụt kéo dài. Bị bạn bỏ quên vẫn sống leo lắt và chờ đợi tình yêu từ bạn. Các cây có tuổi thọ cao, nếu bạn có chiến lược uốn nắn, tạo hình tốt, có thể tạo cây bonsai mang lại giá trị rất lớn sau vài năm. Bí quyết để bền cây: hãy bảo vệ bộ rễ và phòng trừ sâu đục thân. Hãy nhớ, khai thác một cách vừa phải, chăm sóc tương xứng theo tuổi cây và năng suất đã khai thác. Giới thiệu 7 loại cây mình đang trồng dựa trên các tiêu chí đã nêu. Số 1. Cây ổi. Trên sân thượng của mình có 2 giống ổi, ổi lê Đài Loan và ổi tứ quý hay ổi găng. Ổi lê Đài Loan là giống ngại nhập đã có mặt từ lâu tại nước ta. Ổi tứ quý hay ổi găng là giống ổi bản địa có từ lâu đời các tỉnh phía Bắc. Hai giống ổi này có các ưu việt sau: cho quả quanh năm, rất sai quả, dễ ra hoa đậu quả so một số giống ổi khác như ổi ruby ruột đỏ hay ổi nữ hoàng. Thích nghi tốt điều kiện khí hậu từ Bắc vào Nam, cho quả sau khoảng 3 tháng trồng. Chế độ dinh dưỡng hợp lý, quả to ngon, giòn và ngọt đậm. Cây có độ bền cao nếu bạn để lượng quả hợp lý. Đặc biệt ổi tứ quý có cây tồn tại trên 20 năm. Bạn có thể tìm kiếm ổi bonsai trên một số kênh YouTube. Chi tiết kỹ thuật trồng chăm sóc mình sẽ có một video riêng.
Liệu Ấn Độ. Cả nhà mình thích ăn liệu nhưng không dám mua liệu ngoài chợ. Do vậy mình trồng hẳn 6 cây trên sân thượng. Ngoài việc có quả ăn thường xuyên, hoa lựu còn rất đẹp, hoa màu đỏ, hình chiếc chuông. Trước đây mình trồng các giống lựu bản địa nhưng chất lượng không ổn. Sau một thời gian thử nghiệm mình chọn lựu Ấn Độ để trồng. So với các giống lựu khác thì lựu Ấn Độ có ưu việt hơn. Cây có quả to, nhiều quả, phát triển nhanh và có bộ rễ rất khỏe mạnh. Cây có khả năng chống chịu nghịch cảnh tốt. Có thời gian mình bỏ quên trên sân thượng cây vẫn sống. Cây phát triển nhanh, chỉ sau 3 tháng trồng có thể cho hoa bói. Cây ra hoa quanh năm, có thể ra hoa trong khi đang mang quả. Ngoài việc trồng lấy quả, cây lựu còn là cây phong thủy. Theo kinh nghiệm dân gian bên phải cửa chính của nhà, từ ngoài nhìn vào, nên trồng một cây lựu. Bạn nên chọn nơi bán cây chiết để mua giống. Để quả to và ngon cần bổ sung dinh dưỡng nhiều hơn các loại cây khác. Cây lựu dễ ra hoa, tuy nhiên để đậu quả cần một số lượng hoa đủ nhiều để côn trùng thụ phấn hoặc phải thụ phấn thủ công. Chi tiết trồng và chăm sóc cây lựu mình sẽ có video riêng. Cây thứ 3 mình muốn giới thiệu là cây hồng xiêm, miền Nam gọi là sapoche, có nơi còn gọi là cây lồng mức. Hồng xiêm cho trái quanh năm, ít sâu bệnh, quả có chất lượng thượng hạng. Bạn nên chọn giống hồng xiêm có ưu điểm vượt trội như hồng xiêm Mexico, hồng xiêm Cần Thơ ở miền Nam hoặc hồng xiêm xoài, hồng xiêm Xuân Đỉnh ở miền Bắc. Cây phát triển mạnh sau khoảng thời gian 3 tháng để tạo rễ. Nếu bạn trồng cành chiết, cây có thể cho trái sau 5 tháng trồng. Cây hồng xiêm là cây trường thọ. Trước đây gia đình mình có cây hơn 30 năm tuổi. Để cây bền và ổn định, bạn cần phòng chống sâu đục thân. Bạn có thể tìm trên YouTube có một số nghệ nhân uốn cây hồng xiêm thành cây cảnh có thấy đẹp mắt, cành khá dẻo dai và ít khi bỏ cành. Nhà mình có 3 loại, hồng xiêm xoài và hồng xiêm Cần Thơ trồng ngoài đất. Hồng xiêm Mexico được trồng trong chậu trên sân thượng. Mình thích cây này, nó gắn với tuổi thơ mình nên trồng khá nhiều. Chi tiết cách chăm sóc cây hồng xiêm hay cây sapoche mình sẽ chi tiết trong một video riêng. Cây thứ 4 mình muốn giới thiệu là cây cốc Thái. Cây cốc Thái là cây có giá trị sử dụng nhất trong các cây mình trồng. Lá non có vị chua mát dịu, mềm ăn tươi kết hợp với các món cuốn. Quả lúc xanh có thể thay xấu đi vào nồi vịt đom. Lúc còn xanh quả ít chua hơn cốc tà. Quả chín có thể ngâm đường hoặc ăn tươi. Cốc Thái cho quả quanh năm. Thu hoạch xong, cắt cành thì cho ra lứa hoa mới. Dinh dưỡng tốt, có thể vừa có hoa vừa có trái để thu hoạch. Có quả ăn sau 4 tháng trồng. Cây gần như không có sâu bệnh, chăm sóc tốt, phát triển quanh năm. Cốc Thái có khả năng phục hồi tuyệt vời. Bị sâu bệnh tàn phá trụi cảnh nhưng sau vài tháng lại xanh tươi. Cây thứ 5 mình muốn đề cập là chanh tứ quý. Trái chanh sử dụng hàng ngày, lá để làm gia vị, lá chanh kết hợp với sả để xông hơi. Chanh tứ quý cho trái quanh năm, hoa thơm. Quả chanh tứ quý khi chín có màu vàng. Bạn nên mua cành chiết để trồng, với cành chiết sẽ cho quả sau 4 đến 6 tháng trồng cây. Cây chanh phát triển rất nhanh. Cây chanh là cây phong thủy, tượng trưng cho sự sung túc. Kết hợp với cây lựu, trồng hai bên cổng nhà, thường được các nhà phong thủy khuyến khích. Dù bạn ở chung cư hay nhà đất cũng nên trồng một cây chanh. Cây chanh dễ trồng, lưu ý đến sâu vẽ bùa và sâu đục thân. Nếu bạn xem hết các video kiến thức nền của mình, bạn sẽ chinh phục được nó. Cây thứ 6 là cây khế. Đây là cây đi vào thơ ca và sách giáo khoa. Cây có khả năng thích nghi rộng rãi, sức sống bất diệt. Các trung tâm bán cây ghép, nên cây nhỏ trồng tầm 4 tháng cũng có thể cho quả. Cây vô cùng năng suất. Trong gia đình nên trồng một cây khế ngọt và một cây khế chua. Vừa có thể làm nguyên liệu để chế biến các món ăn, vừa có thể dùng để ăn tươi. Cây khế muốn có quả quanh năm thì thường phải trồng chậu, cắt nước và bổ sung dinh dưỡng một cách hợp lý. Nhà mình có cây khế chua đại thụ cả vùng dùng chung và 2 cây khế trên sân thượng. Nếu để ăn thì mình nghĩ một cây là đủ, nhưng mình trồng để tạo cảnh quan là chính. Cây tiếp theo, táo Thái da xanh. Quả táo giàu dinh dưỡng, dễ trồng. Đối với cây táo truyền thống, thời gian thu hoạch thường giáp Tết. Nhưng với cây táo Thái trồng chậu, thời gian thu hoạch kéo dài từ 3 đến 6 tháng. Cây phát triển nhanh, thường có quả sau 6 tháng trồng. Khi cây phát triển nhanh cần cung cấp một lượng dinh dưỡng nhiều hơn so với các cây khác. Việc đậu quả cần có các can thiệp vật lý nhằm hạn chế tốc độ sinh trưởng, để cây chuyển sang giai đoạn sinh sản. Nên trồng từ 2 đến 3 cây để có thể cho quả quanh năm. Bí quyết để chinh phục cây táo mình sẽ có video riêng.
Với 7 loại cây trên trồng trong vườn, bạn gần như chủ động vấn đề hoa quả của gia đình. Những loại cây mình vừa nêu thường không cần can thiệp hóa chất và chất điều hòa sinh trưởng để có hoa, đậu quả. Quả ngon nhất thường thu hoạch vào buổi sáng, sử dụng ngay trong ngày. Đây là điều mà hoa quả bạn mua ở ngoài không thể có được. Nếu không có điều kiện không gian để trồng nhiều loại cây trên, bạn có thể trồng 1 hoặc 2 cây ở ngay ban công hoặc mép bờ rào nơi mặt trời có thể chiếu vào. Thứ tự ưu tiên mình đã sắp xếp như trên. Một số lưu ý. Đây là gợi ý cho người làm vườn không chuyên. Nếu bạn là người trồng chuyên canh, cần nghiên cứu kỹ hơn về thị trường và các yếu tố dịch bệnh khi bạn thực hiện độc canh một loại cây. Để thành công, bạn luôn luôn xem lại video về các yếu tố để thành công mình đã đề cập trước đây. Các cây trên mình đã thực nghiệm thành công trước đây. Trên sân thượng mình vẫn trồng thêm một số cây khác. Bưởi da xanh, cherry Brazil, nho thân gỗ, mận đỏ An Phước. Các giống nho như nho kẹo, nho sữa Hàn Quốc, nho hoàng đế đen. Các giống hoa hồng đã theo mình nhiều năm trồng quanh nhà và trên sân thượng. Hồng đào cổ, hồng cổ Huế, hồng nhung cổ và hồng cổ Sapa. Chi tiết các loại cây này mình sẽ chia sẻ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy nhớ, lựa chọn quan trọng hơn nỗ lực.